Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn xem một chấm qua như thế này nè. Rất là đẹp nha các bạn. Nhớ không nha các bạn, nhớ bấm like cho mình, đăng ký kênh nha các bạn. Hôm nay bạn xem các bạn sẽ được một tờ giấy A4. Các bạn đầu tiên các bạn gấp đôi lại như này. Các bạn sẽ gấp như vậy. Đầu tiên các bạn xoay cái đầu lại, hình tâm chét xuống như thế này. Các bạn xong rồi bên đây cũng sẽ làm chấm như thế này. Các bạn làm xong rồi các bạn sẽ mở ra, các bạn sẽ viết hình như thế này. Thế xong rồi sẽ làm như thế này. Bên đây nó cũng giống như thế luôn. Các bạn xong xong rồi các bạn sẽ làm một phần như thế này. Các bạn nhớ dùng một chút đi nha các bạn. Làm xong rồi các bạn cũng sẽ làm luôn bên đây. Các bạn xong rồi các bạn sẽ mở ra và các bạn sẽ cầm ra thôi, khép cho như thế này. Cái là xong rồi nó làm như thế này, nó hẳn ra. Để các bạn phải cho nó bằng. Tôi là xong rồi sẽ làm phần như thế này. Bên đây cũng làm như thế này. Đây là mấy bạn sẽ làm như thế này. Sau mở ra thì mở ra cái này ra, mở phần đầu này ra. Các bạn nó nhỏ quá. Mở ra cái này ra. Các bạn làm sao thì cũng được nha các bạn. Em làm xong như vậy, bạn sẽ cắt một đôi đây. Rồi, bây giờ các bạn đã xếp xong một chấm bay rồi. Nó có một chấm bay như thế này. Bạn theo dõi video của mình nhé. Rồi bây giờ mình bye.